là cái cúc thọ hương. Cái này ghép già, ghép khoảng 6 năm. À, bông nhỏ. À, bông này tươi rất là lâu. Ra ngoài nắng tươi tới 3-4 ngày luôn. Cúc thọ hương, cây nó không có sung mà trổ rất là đẹp. Gọng chữ C nè, rất đẹp. Bông nó thì thơm ngày thơm đêm luôn. Trong thời gian chơi mà nó có ra lá, người ta chừa lá thế này thì rất là khỏe cây, sau Tết không có bị suy. Cúc thọ hương đó. Chùm có này có kia chơi, nhiều cánh màu đậm đó. Nhìn thế này đó, chơi đẹp á. Hương. Đổ bông mà chùm luôn á. Bông đẹp. Rung rinh luôn á, xe đi.